Ôi kìa chị dâu cả. Chị nói cái gì thế không biết. Dù chúng ta đã phân ra rồi, nhưng trong lòng em, chị mãi luôn là người chị dâu mà em kính trọng nhất. Lâm Tú Nga trong lòng thót một cái. Lựa chọn đại hỷ du hí. Nhưng làm cái này là đi làm thuê cho người ta. Vừa bẩn vừa mệt. Em sao có thể không có lương tâm mà để chị chịu cái khổ này chứ. Em không mệt em chút nào cũng. Chị dâu chị đừng nói nữa. Em biết là chị thương em, muốn giúp đỡ em. Nhưng nếu em thật sự để chị làm việc nặng nhọc này, người trong thôn không đâm chọc sau lưng em mới lạ đấy. Những lời này nói ra đầy vẻ lẫm liệt, kín kẽ không một kẽ hở. Con mụ lời này rõ ràng là cố tình trả đũa. Vừa rồi tôi dẫn đầu gây chuyện. Giang Miên một hơi chọn 10 người. Toàn là những người ngày thường hoặc là chăm chỉ làm việc, hoặc là gia cảnh khó khăn, hoặc là những người có tiếng vang cực tốt. Hôm nay ngày đầu khởi công, để chúc mừng hợp tác xã làm giàu Hồng Tinh của chúng ta thành lập. Phàm là người được chọn sẽ được phát tiền lấy may trước. Tiền công tối làm xong việc sẽ thanh toán dứt điểm luôn một thể. Những người không được chọn đó, ruột gan đều hối hận đến xanh lè rồi. Biết thế vừa rồi không đi theo Lâm Tú Nga và cái tên thanh niên trí thức kia hùa theo làm loạn rồi. Thế nào cũng không tính được Giang Miên cái đồ bao cỏ này. Lại biết dùng lợi ích trực tiếp nhất để thu mua lòng người. Mọi người đừng để cô ta lừa. Đây chỉ là chút ơn huệ nhỏ thôi. Cô ta đang lợi dụng sức lao động của các người. Sau này người kiếm được tiền lớn vẫn là chính cô ta thôi. Tôi trí thức cô có ý đồ gì vậy? Cô ngoài việc ở đây châm dầu vào lửa chia rẽ ra, cô đã cho đại đội chúng ta hạt gạo nào chưa? Hay là cho chúng ta được đồng nào chưa? Đúng là sách vở học hết vào bụng chó rồi. Cả ngày không nghĩ cách xây dựng nông thôn, chỉ lo nghĩ cách gây hấn với vợ chồng người ta. Loại người này điển hình là kiểu thấy người khác tốt là không chịu được. Lòng dạ thối nát hết cả rồi. Căn bản không cần Giang Miên lên tiếng. Đã có mấy bà thím vừa mới bưng được bát cơm vàng. Các chị dâu vì để bảo vệ phiếu cơm dài hạn của mình, trong nháy mắt sức chiến đấu bùng nổ. Mình là thiên tuyển chi nữ mang theo ký ức trọng sinh, đáng lẽ phải là nhân vật chính của thời đại này mới. Đúng chứ, tại sao lại thành ra thế này? Phong tuyến tâm lý cuối cùng của Tô Nhu hoàn toàn sụp đổ, khóc lóc chạy khỏi đám đông. Đám đông dần dần tản đi. Vợ em thật lợi hại. Lợi hại hơn anh nhiều lắm. Đó là đương nhiên. Sau này những việc mệt nhọc vận dụng đầu óc này cứ để em. Việc tốn sức lực thì toàn bộ thuộc về anh. Phát hiện ký chủ không những không tổn thất lợi ích, ngược lại còn thu hoạch được danh tiếng xã hội cực tốt. Phần thưởng đặc biệt từ hệ thống đang được phát. 1. Chất lượng nước ao cá sau núi nhận được. Bắc thanh lọc sinh thái vĩnh viễn. Chất lượng thịt cá tôm nâng cao lên mức hàng đầu. 2. Tốc độ sinh trưởng của sinh vật nuôi tăng vĩnh viễn 100%. 3. Khu vực nuôi trồng nhận được hàng rào bảo vệ tự nhiên. Tất cả sinh vật miễn dịch với dịch bệnh. Chơi à, cái hệ thống này thật là hiểu ý tôi. Chồng à, ngày mai chúng ta lên thành phố xem căn nhà đó trước đi. Biết đâu chúng ta đi dạo một vòng, tiền mua căn nhà đó lại có cách giải quyết đấy. Được nghe em hết. Trước cửa tiệm ăn Hồng Kỳ còn náo nhiệt hơn cả Tết. Tay cầm còn nóng hổi đây này. Sao đã hết rồi? Tôi cất công đạp xe từ tận phía nam thành phố qua đây, chỉ để nếm thử một miếng trứng kho đó thôi đấy. Tôi đã xếp hàng nửa tiếng đồng hồ rồi chị gái ơi. Có phải các chị giữ món lại cho người quen không đấy? Đứng ở vòng ngoài đám đông Lục Đình, cả người đều đờ ra. Miên Miên, đây là trứng vịt nhà mình mà. Vật họp theo loài người phân theo nhóm mà. Đi dẫn anh đi dùng mặt để lấy hàng nào. Đồng chí Lục Đình, đồng chí Giang Miên, chúng ta cần bàn bạc về lượng cung ứng hàng một chút. Lượng hàng hiện tại ít quá, căn bản không đủ bán. Hai người xem có thể mỗi ngày đưa một chuyến không? Chỉ cần đảm bảo được số lượng, giá cả dễ thương lượng. Lục Đình không nói gì, quay đầu nhìn sang Giang Miên. Chủ nhiệm Trương, không phải chúng tôi không muốn đưa, mà là làm trứng bách thảo cũng cần có thời gian. Muốn tăng thêm lượng, giao hàng mỗi ngày cũng được. Nhưng tôi phải thu mua trứng vịt từ các thôn khác, còn phải thuê người chuyên đi giao hàng. Chi phí này, giá cả dễ nói mà, chỉ cần đảm bảo chất lượng. Mỗi quả trứng tăng thêm 5 xu, tôi trả cho hai người 3 hào. Nếu chủ nhiệm Trương đã có thành ý như vậy, tôi cũng không mập mờ nữa. Mỗi ngày cung ứng ít nhất 100 quả. Chất lượng chắc chắn không phải bàn. Ha ha ha, được. Tốt quá rồi, đi thôi. Quá giờ cơm rồi, chúng ta vừa ăn vừa bàn. Em dâu, hôm nay nhất định phải để em nếm thử món tủ của anh Lưu. Trong phòng bao của tiệm ăn quốc doanh,
Trương Văn Viễn nói một hồi, bỗng nhiên thở dài một tiếng, trên mặt lộ vẻ sầu não. Chủ nhiệm Trương có tâm sự gì sao? Hay si đừng nhắc nữa. Chẳng phải là thằng em họ của tôi đang làm trưởng phòng ở nhà máy dệt sao? Nhà máy của họ thời gian trước sản xuất bừa bãi, làm ra một lô lớn vải dệt kim co giãn. Giờ toàn bộ chất đống trong kho chứa mốc meo. Cuối năm mà không xử lý được, tiền thưởng của toàn bộ công nhân viên đều tan thành mây khói. Kích hoạt nhiệm vụ thực tế. Dẫn đầu cơn bão thời trang thập niên 80. Mô tả nhiệm vụ, ký chủ hãy lấy toàn bộ kho hàng tồn đọng của nhà máy dệt, biến chúng thành sản phẩm thời trang áo cánh rơi quét sạch cả nước. Hoàn thành tích lũy tư bản cá nhân ban đầu. Hệ thống này mày thấy tao đang là một con cá mặn nằm hưởng thụ mà lại muốn tao đi làm con lừa của đội sản xuất à? Không đi đánh chết cũng không đi. Giang Miên tôi đã thề rồi, kiếp này không bao giờ làm kẻ cuồng công việc nữa. Hệ thống rõ ràng đã bị thái độ tiêu cực của Giang Miên làm cho câm nín. Tiền thì vẫn phải kiếm, nhưng việc thì kiên quyết không tự mình làm. Nếu hệ thống đã nói đây là cơ hội thời đại, bản thân lại không muốn bỏ sức, vậy thì bỏ cái đầu vậy. Chủ nhiệm Trương vừa rồi ông nói lô vải của em họ ông có phải là loại sờ vào thấy trơn tuột, lại còn có độ co giãn của vải dệt kim không? Em dâu em thần thật đấy. Em còn chưa nhìn thấy vải, sao lại biết rõ như thế? Tôi không chỉ biết loại vải này thế nào, tôi còn biết thứ này nếu dùng đúng chỗ thì nó không phải là đồ phế thải, mà là gạch vàng đấy. Em dâu ý em là em có cách sao? Hay là lô vải này giao cho em xử lý nhé? Chỉ cần có thể bán được bằng giá vốn, thằng em họ tôi chắc chắn sẽ coi em như Bồ Tát sống mà thờ phụng. Cách thì không dám nói, chỉ là có một ý tưởng nhỏ chưa chín chắn lắm. Nhưng chủ nhiệm Trương ông cũng biết đấy, tôi là người bẩm sinh đã lười biếng. Tôi chỉ thích ở nhà nằm ăn sẵn thôi. Nếu ông bảo tôi đi chạy thị trường kéo xe bò, đi bán đồ thì vạn lần không được đâu. Trương Văn Viễn ngẩn người một lát, ngay sau đó phản ứng lại. Không bắt em làm việc, tuyệt đối không để em mệt đến một ngón tay. Em dâu ý của em là em đưa ra ý tưởng, chúng tôi đến thao tác. Tôi đưa bản thiết kế, rồi bảo cho các người biết thứ này nên bán thế nào, bán cho ai. Nếu chuyện này thành công, tôi muốn 2 phần lợi nhuận làm phí tư vấn. Nếu không thành, tôi 1 đồng cũng không lấy, các người cũng không có bất kỳ tổn thất nào. Được thành lập rồi. Trương Văn Viễn hít một hơi khí lạnh. Chuyện này tôi cũng không thể tự quyết định được. Thế này đi, trưa mai vẫn ở đây. Đến lúc đó tôi bảo cậu ta mang mẫu vải qua, mọi người lại nói chuyện trực tiếp. Được. Ăn xong bữa cơm, công việc cũng bàn ổn thỏa. Mấy người đi xem căn nhà đã nói trước đó. Căn nhà này để trồng mấy năm rồi, trong sân hơi lộn xộn. Em dâu hai người đừng để ý nhé. Căn nhà này to thật đấy. Cái đó giá cả thế nào? Ông chú họ của tôi gửi thư từ nước ngoài về, khăng khăng đòi 6.000 tệ. Nói là thiếu 1 đồng ông ấy cũng không bán. Chuyện giá cả thì cứ từ từ không vội. Chủ nhiệm Trương không phải tôi nói đâu, căn nhà này đúng là đổ nát rồi đấy. Muốn sửa sang lại cho tốt, chẳng phải cũng tốn đến mấy trăm tệ sao? Còn nữa, chỉ riêng việc tìm người dọn đống rác này ra ngoài cũng tốn không ít công sức và tiền bạc đâu nhỉ. Kích hoạt cơ hội thời đại giá trị siêu cao. Mục tiêu đã khóa định cho bạn. Ngay phía trước, chỗ cánh cửa bị phủ một lớp sơn đỏ và góc tường. Cái chân bị gãy, ghế thái sư nguyên tấm. Hệ thống đánh giá mục tiêu này hiện tại bị coi là phế liệu. Giá trị tiềm năng tương lai không thể đong đếm. Đề nghị ký chủ lập tức lấy về. Cái gì cơ? Ghế thái sư gỗ hoàng hoa Lý Thời Minh. Tủ chạm khắc gỗ từ đàn đầu thời Thanh. Phát tài rồi, lần này đúng là phát tài thật rồi. Nếu đợi đến mấy chục năm sau, thứ này em là có thể trị giá mấy triệu tệ, thậm chí là hàng chục triệu tệ. Giang Miên hít sâu một hơi, ép bản thân phải bình tĩnh lại. Chủ nhiệm Trương không phải tôi nói lời khó nghe. Căn nhà này ấy mà, địa điểm và bố cục đúng là rất tốt. Chúng tôi cũng rất thích. Nhưng ông nhìn xem, trong nhà này như cái đống rác vậy. Nếu muốn dọn dẹp lại, mua vôi vữa mới mốt măng, rồi thuê người về làm việc, trong ngoài cộng lại mà không có mấy trăm tệ, em là không xong đâu nhỉ. Trương Văn Viễn nghe vậy thầm gật đầu, trên mặt cũng có chút lúng túng. Nói cũng đúng, căn nhà này đúng là phải sửa sang lại tử tế. Sửa sang là chuyện nhỏ, tốn chút tiền là xong thôi. Chủ yếu là những thứ này,
Mấy cái tủ nát kế hỏng này vừa nặng vừa tốn chỗ. Nếu chúng tôi mua lại, còn phải tự bỏ tiền thuê người kéo ra ngoài vứt đi. Vậy ý của em dâu là đợi chính là câu nói này của ông ta. Phát rồi, lần này là phát thật rồi. Gỗ Hoàng Hoa Lý Thời Minh, gỗ Tử Đàn thời Thanh. Bình tĩnh Giang Miên, mày nhất định phải bình tĩnh. Tuyệt đối không được cười ra tiếng. Bây giờ mày là một cô vợ trẻ nhõng nhẽo chê bai rác rưởi đúng. Chính là cái thần thái này. Ý của tôi ấy mà. Cũng đơn giản thôi. 6.000 tệ cái giá này nói thật là hơi cao rồi. Dù sao căn nhà này cũng nát thành thế này. Số tiền phải bỏ ra sau này không phải là con số nhỏ. Ông xem thế này có được không? Chúng tôi trả 5.500 tệ. Bớt đi 500 tệ này, coi như là tiền công chúng tôi tự bỏ tiền túi ra sửa nhà. Vật rồi 5.500. Trương Văn Viễn cau mày chặt chẽ. Cái giá này thấp hơn mức đáy của ông chú họ 500 tệ. Ông ta khó mà ăn nói được. Ông đừng vội từ chối. Đống đồng nát sắt vụn trong nhà này, chúng tôi cũng không bắt ông tìm người dọn nữa. Sau khi chúng tôi mua nhà sẽ tự mình xử lý. Dù là trẻ ra làm củi đốt, hay là kéo ra trạm phế liệu, đây cũng coi như là giúp chú họ ông đỡ được cái rắc rối này. Cô nói năng vô cùng hào phóng. Cứ như thể mình đang chịu thiệt thòi lớn lắm, đang làm việc tốt vô cùng vậy. Chủ nhiệm trường sức khỏe vợ tôi không tốt, không ngửi được bụi bặm. Những thứ này dọn ra sớm chút, chúng tôi cũng có thể sớm dọn dẹp nhà cửa để chuyển vào ở. Được, nhưng chuyện này một mình tôi cũng không quyết định được. Tôi phải gửi điện báo hỏi chú họ tôi đã. Hai người yên tâm, tôi nhất định sẽ đem thành ý của hai người, cùng với tình hình thực tế của căn nhà này, nói rõ ràng với ông ấy. Tôi thấy vấn đề không lớn đâu. Vậy thì làm phiền chủ nhiệm Trương rồi. Lúc rời khỏi căn biệt thự nhỏ, Giang Miên quay đầu lại nhìn cánh cửa gỗ đang đóng chặt kia một lần nữa. Đợi nhà về tay rồi, việc đầu tiên chính là đem hai món bảo vật kia giấu kỹ đi. Nhưng hiện tại quan trọng nhất là phải kiếm được hơn 4.000 tệ còn thiếu kia đã. Vệ Đông, vị này chính là đồng chí Giang Miên mà anh nói với chú đấy. Bên cạnh là chồng cô ấy, đồng chí Lục Đình, em dâu. Đây là em họ anh Lý Vệ Đông, người của nhà máy dệt. Trưởng phòng Lý, Giang. Đồng chí Giang, anh trai tôi nói cô có cách xử lý lâu vải trong nhà máy chúng tôi. Đồ đâu chính là thứ này đây. Vải dệt kim có giãn. Đây chẳng phải là vải may quần legging và áo giữ nhiệt nhan nhản ở đời sau sao? Đồ cũng được đấy. Chỉ 3 chữ này thôi đã khiến mắt của Lý Vệ Đông và Trương Văn Viễn sáng rực lên. Được sao đồng chí Giang? Cô không đùa với tôi đấy chứ? Nếu làm thành kiểu dáng mà tôi muốn thì nó không còn là vải nữa rồi. Vậy nó là cái gì? Là thời cơ, là tiền. Giang Miên lấy giấy bút ra. Chưa đầy 1-2 phút, một bản vẽ phác thảo đường nét trang phục đã hiện rõ trên giấy. Đây là quần áo gì thế? Hình thù kỳ quái quá. Cái này gọi là áo cánh rơi. Tay áo và thân áo nối liền nhau, cánh tay đưa lên nhìn giống như cánh rơi vậy. Cái này có thể bán được sao? Kiểu dáng lạ quá, ai dám mặc chứ? Lạ sao trưởng phòng Lý? Bây giờ là thời đại nào rồi? Cái áo này của tôi không bán cho những người dân thường ham rẻ bền, mà bán cho những cô gái trẻ muốn chạy theo mốt, trong túi có chút tiền dư giả. Cái này gọi là dẫn đầu xu hướng. Trong miệng Lý Vệ Đông lặp đi lặp lại từ xu hướng. Trong ánh mắt bùng lên một tia sáng. Phương án chính là cái này. Tôi phụ trách đưa ra thiết kế và ý tưởng dẫn đầu xu hướng. Nhà máy các anh phụ trách tìm người may và phụ trách bán hàng. Lợi nhuận tôi lấy 2 phần. Cái này gọi là góp vốn bằng công nghệ. 2 phần sao? Đồng chí Giang, cô thế này, cô chẳng phải là đang đục nước béo cò sao? Cả nhà máy chúng tôi mấy trăm con người làm việc mệt chết đi sống lại. Cô chỉ động mồm vẽ cái hình mà muốn lấy đi 2 phần lợi nhuận. Thế này không có lý chút nào cả. Vẻ mặt của Giang Miên trông có vẻ bất cần đời hơn bất kỳ lời nói nào. 2 phần lợi nhuận? Cô ta sao dám mở miệng như vậy chứ? Vệ Đông đầu óc chú lú lẫn rồi à? Mấy trăm sắp vải đó chất đống trong kho thì có khác gì phế liệu đâu. Bây giờ đồng chí Giang là đang cho chú một con đường sống đấy. Dù không thành thì chú lỗ cái gì? Nhưng lỡ như thành công thì sao? Đó chính là cứu mạng của mấy trăm con người trong cả nhà máy đấy. Cái chức trưởng phòng này của chú cũng mới không coi là làm công không? Miên không được thì thôi.
Không cần phải tốn lời với họ. Số tiền 2 phần lợi nhuận đó, chúng ta nuôi thêm mấy mẻ cá là có ngay thôi. Câu nói này nhẹ tênh, nhưng lại giống như một cú đấm nặng nề giáng vào lòng Lý Vệ Đông. Anh ta nghe hiểu rồi, người ta căn bản không thiếu chút tiền này của anh ta. Cô đấm ăn xôi vậy. Đánh cược một ván, mấy trăm con người trong cả nhà máy có lẽ còn có miếng cơm ăn. Cuối năm còn có thể phát tiền thưởng. Không cược thì lương tháng sau có phát được hay không? Vẫn còn là một vấn đề. Đồng chí Giang không? Sư phụ Giang là tôi có mắt như mù. Cứ làm theo lời cô nói đi. 2 phần, bây giờ tôi về nhà máy ngay. Lập quân lệnh trạng với giám đốc Vương của chúng tôi. Dù tối nay không ngủ, cũng nhất định phải làm ra mẫu cho cô. Nhớ kỹ màu sắc phải thật nổi bật vào. Mẫu làm xong rồi, nhớ mang đến cho tôi xem đầu tiên đấy. Đừng có tự ý quyết định. Không vấn đề gì, tuyệt đối không vấn đề gì. Lý Vệ Đông, thằng nhóc này định làm phản à? Giám đốc có cứu rồi. Lâu vải đó của chúng ta có cứu rồi. Lý Vệ Đông đem tất cả những gì xảy ra ở tiệm ăn quốc doanh, thêm mắm dặm muối miêu tả lại một lượt. Từ kỳ tích hổ phách ảnh Kim Sa cho đến bản thiết kế áo cánh dơ này, và cả bộ lý luận về xu hướng đó nữa. Cái loại quần áo hình thù kỳ quái thế này có bán được không đấy? Giám đốc và còn nước còn tát mà. Vị sư phụ Giang đó nói rồi, cái áo này không bán cho dân thường, mà bán cho những cô gái trẻ muốn chạy theo mốt. Trong tôi có tiền kìa. Cái này gọi là dẫn đầu xu hướng. Giám đốc Vương im lặng, làm thôi. Sư phụ Giang mở cửa đi mà. Mẫu làm ra rồi đây. Giang Miên và Lục Đình tối qua không về thôn, ở lại nhà khách của huyện một đêm. Sư phụ Giang cô mặc thử lên người xem sao. Bảo tôi thử sao, nghĩ hay quá nhỉ. Cá mặn cấp độ như tôi, sao có thể đích thân ra sân làm người mẫu chứ? Tôi không mệt chết sao? Chủ nhiệm Trương, tôi nhớ ông chẳng phải nói ông có cô cháu gái làm trụ cột ở đoàn văn công huyện sao? Dáng người vừa cao vừa đẹp, là người được công nhận là biết ăn mặc nhất huyện đúng không? Đúng là có cô cháu gái như vậy, có chuyện gì thế? Đây, đem 3 cái áo này đưa cho cô ấy. Cứ nói là tôi tặng cô ấy. Tặng sao? Tặng không à? Đây là thợ giỏi nhất nhà máy, thức trắng cả đêm mới làm ra được lô hàng mẫu đầu tiên đấy. Nếu không thì sao ông còn muốn thu tiền à? Trưởng phòng Lý nhìn xa trông rộng một chút đi. Cái này gọi là quảng cáo. Ông thử nghĩ xem, một nữ đồng chí được cả huyện công nhận là sành điệu nhất, xinh đẹp nhất, mặc một chiếc áo xinh đẹp màu sắc tươi sáng mà mọi người chưa từng thấy bao giờ, đi dạo một vòng trên mấy con phố náo nhiệt nhất huyện. Ông nói xem lúc đó người khác nhìn thấy có tò mò không? Có ngưỡng mộ không? Có muốn được giống như cô ấy không? Trở thành người nổi bật nhất trong đám đông không? Giang Miên hạ thấp giọng, nói chi tiết kế hoạch của mình ra. Ô, cao tay, thật sự là cao tay quá đi mất. Sao tôi lại không nghĩ ra nhỉ? Cô cháu gái đó của tôi thích nhất là mấy thứ tân thời này. Tặng bộ quần áo tân thời này cho con bé, bảo nó giúp đi dạo mấy vòng trên phố thì tuyệt đối không vấn đề gì. Vậy khi nào thì chúng ta bắt đầu bán? Bán ở đâu? Không vội, cứ để cháu gái chủ nhiệm Trương mặc bộ đồ này đi dạo khắp nơi nhân lúc 2 ngày này. Anh bảo xưởng sản xuất dốc toàn lực ra mà đợi đến khi các cô gái trẻ cả huyện đều đang khắp nơi, do hỏi xem mua được ở đâu. Trưởng phòng Lý, đến lúc đó mới là lúc các anh nhặt xong tiền. Rồi ý tưởng tôi đưa ra hết rồi, còn lại là việc chạy vặt của các anh thôi. Tôi buồn ngủ rồi, phải đi ngủ nướng một giấc đây. Sư phụ Giang, vậy cô xem bộ đồ này đến lúc bắt đầu chúng ta nên định giá bao nhiêu tiền một cái đây? 15 tệ một cái, tem phiếu vải thì các anh tự mà xem xét, sắp xếp. Bao nhiêu cơ? 15 tệ sư phụ Giang ơi. Bây giờ một cái áo sơ mi vải đích xác lường tốt nhất cũng chỉ có 7-8 tệ thôi. Cô thế này rõ ràng là còn ác hơn cả. Giang Miên liếc mắt nhìn anh ta một cái, trong ánh mắt đó mang theo chút, sao anh lại thiếu hiểu biết thế nhỉ? Chơi đắt sao? Trưởng phòng Lý, tôi hỏi anh cái áo này bán cho ai? Đường. Đương nhiên là những cô gái trẻ yêu cái đẹp rồi. Thế thì đúng rồi còn gì. Muốn đẹp thì phải trả giá chứ. Anh bán 8 tệ, bằng giá với áo sơ mi vải đích xác, người ta sẽ chỉ cảm thấy đây là loại vải rẻ tiền xử lý gì đó. Anh bán 15 tệ,
Người ta mới cảm thấy đây là hàng hiếm, là thân phận, mặc ra ngoài mới khác biệt với người khác. Cái này gọi là giá trị. Thứ anh bán không phải là vải, mà là cơ hội để họ trở thành tâm điểm của đám đông. Đó chính là sự khác biệt giữa kinh doanh và bán hàng. Cơ hội này nói thật 15 đồng là rẻ lắm rồi. Chỉ 15 đồng thôi. Trương Tiểu Yến đi dạo khắp nơi để khoe khoang, trở thành một tấm biển quảng cáo di động. Đi đến đâu, cũng dấy lên từng đợt sóng về cái đẹp và thời trang. Biểu ca, anh nói xem Giang sư phó đó rốt cuộc nghĩ gì vậy? Cơn sốt này đã bùng lên đến tận trời rồi. Nếu không bán nữa tôi sợ cơn gió này sẽ qua mất. Vệ Đông, bình tĩnh đừng nóng vội. Cậu quên em dâu Giang nói thế nào rồi sao? Đây gọi là tiếp thị kiểu bò đói. Chúng ta bây giờ là đang khơi gợi sự thèm muốn, là giai đoạn khởi động. Nhưng đây đã là ngày thứ 3 rồi. Con bé Tiểu Yến đến cả bộ màu vàng tươi cũng mặc ra ngoài rồi. Cứ trêu mãi thế này tôi sợ. Sợ cái gì? Lý khoa trưởng, nóng vội không ăn được đậu phụ nóng đâu. Tôi hỏi anh, bây giờ bên ngoài có phải ai cũng đồn về bộ quần áo này? Là không mua được đúng không? Đúng vậy. Ai cũng nói đây là hàng hiếm mang từ nơi khác về. Chỉ có 102, thế chẳng phải đúng rồi sao? Càng là thứ không có được thì người ta càng khao khát. Nam, những gì họ đang nghĩ bây giờ đã không còn là bộ quần áo này có đáng giá 15 đồng hay không nữa, mà là ai có thể là người đầu tiên mặc nó. Người đó sẽ trở thành tâm điểm của sự ngưỡng mộ và đố kỵ của tất cả mọi người. Cơ hội để trở thành tâm điểm này, anh thấy đáng giá bao nhiêu tiền? Lý Vệ Đông bị hỏi đến mức ngẩn người tại chỗ. Đầu óc kêu ong, một tiếng, tôi hiểu rồi. Giang sư phó, vậy rốt cuộc khi nào chúng ta mới bắt đầu bán? Ngày mai, đúng độ rồi, để lâu nữa là hỏng đấy. Lý khoa trưởng, đặt hàng đầu tiên của xưởng hiện giờ đã làm xong được bao nhiêu bộ rồi? Theo lời cô dặn, 3 màu sắc, mỗi màu làm trước 200 bộ. Tổng cộng 600 bộ. 600 bộ thì ít quá. Vẫn ít sao Giang sư phó? Đây là những 600 bộ đó. Huyện của mình có lớn bao nhiêu đâu. Nghe tôi đi. Quay về bảo công nhân chia 3 ca làm việc thâu đêm để kịp tiến độ. Trong kho còn bao nhiêu vải thì cứ may hết thành bấy nhiêu bộ quần áo cho tôi. Cái này liệu có bán hết được không? Nhớ đâu bị tồn kho. Lý khoa trưởng, anh có tin không? Ngày mai 600 bộ quần áo này không cần đến 1 tiếng đồng hồ là sẽ bị tranh cướp sạch sành xanh. 1 tiếng là cướp sạch ư? Đó là 600 bộ đấy. 15 đồng một bộ, cộng lại là một số tiền khổng lồ 9.000 đồng. Cô ấy không nói mê thì chắc cũng đang phát sốt rồi. Trương chủ nhiệm, địa điểm bán hàng cứ định ở trước cổng Bách Hóa Đại Lâu. Thấy thế nào, trước cổng Bách Hóa Đại Lâu? Bách Hóa Đại Lâu là nơi có đông người qua lại nhất toàn huyện. Bán ở đó chưa đến nửa ngày, cả thành phố đều biết rồi. Mê mông, đúng 8 giờ sáng mai chuẩn bị mở bán. Các anh tìm thêm mấy người đến để duy trì trật tự. Tôi sợ hiện trường sẽ mất kiểm soát. Với lại, tối nay tung tin ra ngoài đi, nói là lô áo cánh rơi đồn thổi từ nơi khác về đó. Không biết ai đã nhập được một lô hàng. Hơn nữa chỉ bán một ngày duy nhất vào sáng mai, tại cổng Bách Hóa Đại Lâu. Nhớ kỹ, nhất định phải nhấn mạnh là số lượng có hạn. Bán hết là sẽ không còn nữa. Ai đến trước được trước? Được. Tôi đi làm ngay đây. Trương chủ nhiệm, người cậu của anh đã gửi điện báo về chưa? Gửi rồi, cậu tôi đồng ý rồi. Cứ theo như chúng ta đã thỏa thuận là 5.500 đồng. Ông ấy nói chỉ cần tiền trao tận tay là có thể đến phòng quản lý nhà đất làm thủ tục bất cứ lúc nào. Rất tốt, mọi thứ đã sẵn sàng. Chỉ còn chờ gió đông thôi. Mà cơn gió đông này ngày mai sẽ bắt đầu thổi. Nghe nói gì chưa? Loại áo cánh rơi mà Trương Tiểu Yến của Đoàn Văn Công mặc ấy sáng mai sẽ được bán trước cổng Bách Hóa Đại Lâu đấy. Thật hay giả vậy? Chẳng phải nói là không mua được sao? Chuẩn xác 100%. Tôi, cháu ngoại của mợ ba hàng xóm của bà dì tôi làm việc ở nhà máy dệt. Chị ấy bảo lô hàng này chính là do xưởng của họ làm tăng ca tăng giờ để cho kịp đấy. Nghe nói còn do sư phó được mời từ nơi khác về thiết kế nữa. Chỉ làm đúng đợt này thôi, bán hết là không còn nữa đâu. Trời ơi, thế thì phải mau đi xếp hàng thôi. Đến muộn chắc chắn là hết sạch. Sáng sớm tinh mơ ngày hôm sau, trước cổng Bách Hóa Đại Lâu đã xếp thành một hàng dài. Mở bán chưa đầy 1 tiếng đồng hồ, tất cả áo cánh rơi đều đã bán hết sạch. Áo cánh rơi của ngày hôm nay đã bán hết rồi. Cái gì hết rồi sao? Tôi đã xếp hàng suốt 3 tiếng đồng hồ rồi đấy. Đồng chí, ngày mai các anh có bán nữa không?
Khi nào thì bán tiếp vậy? Trong đám đông bùng nổ sự thất vọng và không cam lòng to lớn. Khi nào thì đợt hàng tiếp theo mới về? Chúng tôi cũng không rõ lắm. Xin mọi người hãy chú ý theo dõi thông báo của nhà máy dệt huyện chúng tôi. Cùng lúc đó, ở phía ngoài đám đông, một bóng người đang đứng sững tại chỗ nhìn áo cánh rơi. Kiếp trước thứ này phải đến cuối năm 84 mới được coi là hàng Quảng Châu thời thượng nhất, chuyển đến cái huyện nhỏ này. Nhưng bây giờ mới là mùa thu năm 83. Là ai? Rốt cuộc là ai? Đã đẩy tất cả những chuyện này sớm hơn hẳn một năm trời. Thơ ao cá, trứng bắc thảo không chỉ rồi lại đến áo cánh rơi này. Mỗi bước đi của người phụ nữ này đều đang chiếm lấy tiên cơ của tương lai. Sao có thể như vậy được? Lẽ nào cô ta cũng là người trọng sinh? Không, điều đó không thể nào.